Chào các bạn, xin chào các bạn nha. Mình vừa làm xong một chiếc E50 và một chiếc E35 lên gương cầu Mori nha các bạn. Đẹp lắm, nhìn ở ngoài rất đẹp. Bên đây là bộ cầu 135 lên gương cầu Mori, dòng thiên thần màu vàng, mắt quỷ màu đỏ. Còn bên đây là E150 lên gương cầu cầu Morimoto lên mắt quỷ đổi màu và dòng thiên thần màu trắng nha các bạn. Cái nút này có thể chỉnh đổi màu được nha các bạn. Đây rồi. Đây là tự động đổi màu chế độ đầu tiên nha. Đầu tiên là đổi đúng 7 màu luôn các bạn. Còn nếu mà mình nhấn cái nút này nó sẽ đổi thành nhiều màu. Đây, rồi á. Màu đỏ. Đẹp lắm, ở ngoài đẹp lắm. Đây là mình nút này nè, mình bấm vô nè. Là nó chỉnh nha, chớp nhanh hơn. Đây là gương cầu Morimoto. Bên mình chuyên độ các loại đèn nha các bạn, đèn gì cũng làm hết. Cái này mình muốn chỉnh một màu cũng được nha các bạn, giống như bây giờ mình không thích 7 màu chạy thì mình thích một màu thôi nha. Đây là đang chế độ là màu xanh ngọc. Bây giờ mình sẽ chỉnh thành màu khác nha. Mình bấm thêm nút nữa thì nó sẽ đổi thành màu xanh dương. Dương ở ngoài đẹp lắm, ở ngoài nhìn đẹp. Còn mình không thích màu xanh dương, mình bấm thêm một cái nữa thì nó đổi thành màu xanh nước biển. Không thích màu xanh nước biển này, mình bấm thêm một cái nữa để đổi màu xanh lá. Cái lá không thích nữa, mình bấm thêm một cái nữa nè, mình đang bấm nè, bấm thêm cái nữa là đây là màu vàng chanh. Vàng chanh nha các bạn. Bấm thêm một cái nữa là màu đỏ. Đẹp lắm. Bên đây thì không có đổi màu, bên đây bấm thêm một cái nữa là màu tím. Màu này là màu cuối cùng nha các bạn. Đây là màu cuối cùng. Sáng quá nên nó gây chói.